Hôm nay mẹ sẽ hướng dẫn tất cả các bạn một hoạt động rất là hay có tên là cảm nhận sức hút sức gió của trong chóng quay. Bây giờ chúng mình có biết chân tay mẹ cầm cái gì đây không? Các bạn có biết làm trong chóng không? Mẹ đã chuẩn bị rất nhiều nguyên liệu cho tất cả các bạn để làm trong chóng. Và bây giờ các bạn cùng xem chiếc trong chóng của mẹ có điều kỳ diệu gì nhé khi mẹ để cùng với quạt. Đây chính là môi trường, đó là để trong chóng trước quạt ở trong lớp, và mẹ sẽ cho tất cả các bạn sẽ cùng so sánh một môi trường thứ hai, đó là ở ngoài trời nữa. Nhưng mà trước tiên chúng mình sẽ phải làm được trong chóng nữa. Bây giờ xin mời tất cả các bạn cùng thực hành làm trong chóng cùng với mẹ nhá. Xin mời tất cả các bạn cùng bắt tay vào làm nào.